Nếu sáng mai thức dậy toàn bộ hệ thống định vị GPS trên toàn cầu đột nhiên biến mất thì sao? Trong vòng chưa đầy 1 giờ, sự hỗn loạn sẽ bao trùm hành tinh. Hàng ngàn chiếc máy bay đang bay trên bầu trời sẽ mất phương hướng. Các tàu container khổng lồ chở hàng tỷ đô la Mỹ hàng hóa sẽ khựng lại giữa đại dương. Và hàng triệu tài xế công nghệ sẽ hoàn toàn mất khả năng tìm đường. Chúng ta đôi khi lạc lối trên chính con đường của mình. Nhưng đó chưa phải là phần tồi tệ nhất. Các cột phát sóng viễn thông sẽ mất đồng bộ. Hệ thống ngân hàng toàn cầu sẽ tê liệt vì không thể xác định chính xác thời điểm các giao dịch diễn ra. Lưới điện quốc gia cũng có thể bị ảnh hưởng hoàn toàn. Thiệt hại kinh tế ước tính lên đến hơn 1 tỷ đô la Mỹ mỗi ngày chỉ riêng tại nước Mỹ. Chúng ta đang sống ở một kỷ nguyên mà sự tồn vong của văn minh hiện đại phụ thuộc vào một mạng lưới gồm khoảng 30 thực thể đang bay lơ lửng ở độ cao 20.200 km với chi phí vận hành lên tới 2 triệu đô la Mỹ mỗi ngày từ tiền thuế của người dân Mỹ, nhưng lại đang cung cấp dịch vụ miễn phí cho toàn nhân loại. Chúng ta đang nói đến công nghệ định vị vệ tinh GPS. GPS xác định vị trí của bạn bằng cách nào? Khi bạn nhìn vào cái chấm xanh nhỏ xíu đang nhấp nháy trên bản đồ điện thoại, bạn có bao giờ thắc mắc làm thế nào một thiết bị nhỏ bé trong lòng bàn tay có thể giao tiếp được với những vệ tinh đang lao đi với tốc độ hàng ngàn mét mỗi giây ở tận rìa không gian hay không? Sự thật là chiếc điện thoại của bạn không hề nói chuyện với vệ tinh. GPS là một hệ thống thu tự động. Các vệ tinh chỉ đơn giản là những cái loa khổng lồ liên tục hét vào không gian hai thông tin duy nhất: tôi là ai và bây giờ là mấy giờ. Bí mật nằm ở chỗ những vệ tinh này mang theo các đồng hồ nguyên tử chính xác đến mức sai số chỉ là 1/1000 giây. Khi điện thoại của bạn nhận được tín hiệu từ ít nhất 4 vệ tinh cùng lúc, nó bắt đầu thực hiện một phép toán mang tên tam giác đạc. Nó so sánh thời điểm vệ tinh phát tín hiệu với thời điểm nó nhận được tín hiệu đó. Với tốc độ truyền tin tương đương với tốc độ ánh sáng, chỉ cần một sự chênh lệch thời gian cực nhỏ, thiết bị sẽ tính toán được khoảng cách chính xác từ bạn đến vệ tinh đó. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng ở một nơi không dấu vết và hoàn toàn lạc lối. Nếu một người lạ nói với bạn rằng bạn đang cách Hà Nội 100 km, thông tin đó vô ích vì bạn có thể ở bất kỳ nơi đâu trên một vòng tròn bao quanh Hà Nội. Nếu một người thứ hai nói với bạn rằng bạn cách Hải Phòng 60 km, bạn sẽ có 2 điểm giao nhau ở trên bản đồ. Và khi người thứ ba xuất hiện và nói bạn cách Nam Định 50 km, vị trí của bạn sẽ được chốt tại một điểm duy nhất. Trong không gian 3 chiều, chúng ta cần một quả cầu thay vì vòng tròn. Và đó là lý do tại sao cần ít nhất 3 vệ tinh để biết kinh độ, vĩ độ và vệ tinh thứ tư để đồng bộ hóa thời gian xác định cao độ. Đây là một sự phối hợp toán học tinh vi mà ở đó, thời gian chính là không gian. Nếu đồng hồ trên vệ tinh chỉ cần sai lệch 1/1 triệu giây, vị trí của bạn trên Google Maps sẽ bị văng xa tới 300 mét, đủ để bạn đi về lạc đường mỗi ngày. Nhưng GPS bắt đầu như thế nào nhỉ? Lịch sử của GPS không bắt đầu từ ý tưởng giúp con người tìm đường đi chợ, mà nó bắt đầu từ sự sợ hãi và cuộc chạy đua vũ trang nghẹt thở của thời kỳ chiến tranh lạnh. Vào một đêm tháng 10 năm 1957, khi Liên Xô phóng vệ tinh Sputnik 1, cả thế giới đã rúng động. Tại Đại học Johns Hopkins, hai nhà khoa học trẻ đó là William Guyer và George Weffenbach đã tò mò dùng anten để nghe tiếng bíp bíp phát ra từ vệ tinh của Liên Xô. Họ nhận ra rằng nếu biết chính xác vị trí của mình trên mặt đất, họ có thể tính toán được quỹ đạo của vệ tinh. Và sếp của họ, Frank McClure, đã lật ngược vấn đề. Nếu chúng ta biết chính xác vị trí của vệ tinh, liệu chúng ta có thể biết được vị trí của mình trên mặt đất hay không? Câu trả lời là có. Và đó chính là hạt mầm của hệ thống định vị toàn cầu. Ban đầu, quân đội Mỹ phát triển hệ thống mang tên là Transit để giúp các tàu ngầm hạt nhân xác định vị trí chính xác của chúng giữa đại dương, từ đó phóng tên lửa đạn đạo chuẩn xác. Tuy nhiên, hệ thống Transit này rất chậm, phải đợi cả tiếng đồng hồ để một vệ tinh bay qua đầu. Phải đến những năm 1970, dự án mang tên Navstar, tiền thân của GPS hiện nay, mới thực sự thành hình dưới sự dẫn dắt của tiến sĩ Ivan Getting và đại tá Bradford Parkinson. Họ đã phải chiến đấu trong các cuộc họp tại Lầu Năm Góc để giữ cho dự án không bị cắt ngân sách. Vào thời điểm đó, GPS bị coi là một thứ đồ chơi đắt đỏ và không thực sự cần thiết. Nhưng quân đội Mỹ đã sớm nhận ra sức mạnh kinh khủng của nó. Đó là khả năng ném bom chính xác từ độ cao hàng chục nghìn mét, bất kể ngày đêm hay thời tiết. Trong suốt một thời gian dài, GPS là một bí mật quân sự tối cao chỉ dành riêng cho quân đội Mỹ. Nhưng một bi kịch đau đớn đã thay đổi tất cả. Ngày 1 tháng 9 năm 1983, chiếc máy bay mang số hiệu KAL-007 của hãng hàng không Hàn Quốc Korean Airlines đang trên hành trình từ New York đến Seoul đã vô tình đi lạc vào không phận của Liên Xô do sai lệch của hệ thống dẫn đường cũ kỹ. Liên Xô đã điều tiêm kích đến đánh chặn và khiến toàn bộ 269 người trên khoang thiệt mạng. Cú sốc này đã khiến Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là Ronald Reagan đưa ra một quyết định lịch sử.
Ngay khi hệ thống GPS hoàn thiện, nó sẽ được mở cửa cho dân sự sử dụng miễn phí để những thảm kịch tương tự không bao giờ lặp lại. Và hàng miễn phí ban đầu không có nghĩa là hàng tốt, vì lo ngại các đối thủ có thể sử dụng chính GPS để chế tạo tên lửa dẫn đường chống lại mình. Lầu Năm Góc đã cài đặt một tính năng được hiểu là tính năng chọn lọc, tức là họ cố tình gây nhiễu cho hệ thống tín hiệu dân sự, khiến độ chính xác chỉ còn khoảng 100 mét, đủ để dẫn đường cho tàu thủy nhưng quá tệ để lái xe trong thành phố. Trong khi đó, quân đội Mỹ vẫn nắm giữ các mã khóa để sử dụng tín hiệu chính xác đến từng mét. Phải mãi đến năm 2000, dưới thời của Tổng thống Bill Clinton, rào cản này mới được dỡ bỏ hoàn toàn. Chỉ sau một đêm, độ chính xác của các thiết bị GPS dân sự tăng vọt tới 10 lần. Đó chính là khoảnh khắc bùng nổ của một ngành công nghiệp mới, tiền đề cho sự ra đời của Garmin, của TomTom và sau này là Google Maps cùng các ứng dụng gọi xe mà chúng ta đang dùng ngày nay. Nhưng khi công nghệ trở nên quá hoàn hảo, con người bắt đầu mất đi bản năng cơ bản của mình. Có một hiện tượng đáng lo ngại đang trỗi dậy mà các nhà khoa học gọi là sự xói mòn khả năng nhận thức không gian. Khi chúng ta phụ thuộc vào tiếng nói chỉ dẫn của GPS, bộ não đã ngừng xây dựng bản đồ nhận thức về thế giới xung quanh. Chúng ta không còn quan tâm mình đang ở hướng nào, đông tây nam bắc, mà chỉ quan tâm đến mũi tên ở trên màn hình. Đã có những câu chuyện dở khóc dở cười và cả những thảm kịch. Đó là những tài xế tin tưởng tuyệt đối vào chỉ dẫn của máy móc đến mức lái xe thẳng xuống hồ, hoặc đi sâu vào những vùng sa mạc khắc nghiệt của thung lũng chết cho đến khi hết sạch xăng và thực phẩm vì GPS bảo đó là đường tắt. Sâu xa hơn, GPS đã thay đổi cách chúng ta trải nghiệm thế giới. Trước đây mỗi chuyến đi là một cuộc phiêu lưu với những tấm bản đồ giấy và những lần dừng lại hỏi đường. Đây là những tương tác rất hay. Giờ đây, chúng ta đang di chuyển như những con robot trong bong bóng kỹ thuật số. Sự bất ngờ và những khám phá tình cờ dọc đường đã dần bị thay thế bằng sự hiệu quả và tính toán tối ưu. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng GPS đã mang lại một sự tin tưởng chưa từng có trong lịch sử nhân loại. Nó đã xóa tan đi nỗi lo mang tên lạc đường, cho phép chúng ta khám phá những vùng đất lạ mà không cần lo lắng về việc tìm đường về nhà. Mặc dù Mỹ đã cho phép cả thế giới dùng miễn phí, nhưng các cường quốc khác hiểu rằng việc đặt toàn bộ vận mệnh quốc gia vào tay Lầu Năm Góc kiểm soát là một vấn đề cực kỳ nguy hiểm. Trong các cuộc xung đột, nếu Mỹ tắt tín hiệu GPS thì sao? Quân đội đối phương sẽ trở nên bù loa ư? Đó là lý do một cuộc đua âm thầm nhưng quyết liệt đã và đang diễn ra để xây dựng các hệ thống định vị tương đương. Nga có GLONASS, một hệ thống mạnh mẽ kế thừa từ thời Xô Viết. Liên minh châu Âu có Galileo, một hệ thống thuần túy dân sự với độ chính xác cực cao. Và đặc biệt nhất đó là Bắc Đẩu của Trung Quốc. Sự trỗi dậy của Bắc Đẩu là một minh chứng cho tham vọng công nghệ khổng lồ. Trung Quốc đã phóng hàng chục vệ tinh trong một thời gian ngắn kỷ lục để hoàn thiện mạng lưới bao phủ toàn cầu. Việc có nhiều hệ thống định vị cùng tồn tại thực chất lại là tin mừng cho người dùng cuối. Hầu hết các điện thoại thông minh hiện nay đều là thiết bị đa hệ thống, tức là nhận được nhiều tín hiệu. Chúng thu tín hiệu từ cả GPS của Mỹ, từ GLONASS của Nga, Galileo của châu Âu và Bắc Đẩu của Trung Quốc cùng lúc. Điều này giúp tăng độ chính xác đến mức cm và đảm bảo rằng ngay cả khi bạn đang đứng giữa những tòa nhà chọc trời ở New York hay Hà Nội, nơi tín hiệu dễ bị phản xạ và nhiễu loạn, vị trí của bạn vẫn được xác định một cách kiên định. Đây không chỉ là câu chuyện về vị trí mà là câu chuyện về chủ quyền và tầm ảnh hưởng không gian. Chúng ta đang tiến tới một tương lai nơi GPS sẽ còn chính xác hơn nữa nhờ trí tuệ nhân tạo và các vệ tinh quỹ đạo thấp. GPS không chỉ giúp chúng ta tìm đường đến một địa điểm, nó giúp chúng ta cách hiểu về vị trí của mình trong vũ trụ, một vị trí được xác định bằng sự chính xác tuyệt đối, tình yêu với khoa học và khát khao kết nối không giới hạn của con người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.